Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tán Thán Duyên Khởi. Tập 10. Các trường phái Phật giáo nhìn duyên khởi khác nhau ra sao? Trong tập trước, Ngài Dalai Lama đã làm rõ giáo lý vô ngã, giải thích vì sao không có một cái tôi bất biến nhưng vẫn có trách nhiệm, nghiệp và nhân quả, đồng thời cảnh báo những nguy hiểm khi hiểu sai khái niệm này. Sau khi làm rõ vô ngã như điểm then chốt phá vỡ gốc rễ khổ đau, Ngài Dalai Lama mở rộng góc nhìn sang một vấn đề mang tính hệ thống hơn. Cách các truyền thống trong Phật Pháp hiểu và diễn giải duyên khởi, tánh không và vô ngã khác nhau như thế nào. Theo Ngài, nếu không nhận ra sự khác biệt này, người học rất dễ rơi vào nhầm lẫn, cho rằng mối quan điểm đều giống nhau, hoặc ngược lại, đánh giá sai chiều sâu của từng cách tiếp cận. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, tất cả các trường phái Phật Pháp đều cùng chung một mục tiêu, đoạn trừ khổ đau và vô minh. Sự khác nhau không nằm ở mục đích, mà ở mức độ phân tích và cách tiếp cận bản chất của thực tại. Những khác biệt này hình thành dấn theo thời gian, khi các bậc hiền triết nỗ lực làm sáng tỏ lời dạy của Đức Phật trước những câu hỏi ngày càng tinh vi của con người. Trước hết, Ngài nói đến các truyền thống sớm, thường được gọi là hệ thống phân tích dựa trên các pháp có tính chất riêng biệt. Trong những cách tiếp cận này, vô ngã chủ yếu được hiểu là không có một con người hay linh hồn bất biến. Nhưng các pháp cấu thành thế giới vẫn được xem là có những đặc tính riêng, tồn tại theo cách tương đối ổn định. Cách nhìn này giúp hành giả làm suy yếu chấp ngã thô, vốn là nguyên nhân trực tiếp của nhiều đau khổ. Ngài Dalai Lama thẳng thắn cho rằng, cách tiếp cận này có giá trị thực tiễn rất lớn. Đối với nhiều người, chỉ cần phá được niềm tin vào một cái tôi thường hằng đã đủ để làm giảm đáng kể tham, sân và sợ hãi. Tuy nhiên, theo Ngài, ở mức độ phân tích sâu hơn, cách hiểu này vẫn chưa chạm đến gốc rễ vi tế của vô minh. Chính vì vậy, trong lịch sử Phật Pháp, các truyền thống Đại Thừa đã tiếp tục đào sâu vấn đề duyên khởi và tánh không. Thay vì chỉ phủ nhận từ ngã của con người, họ đặt câu hỏi về cách tồn tại của tất cả các Pháp. Nếu con người không có tự tính, thì các Pháp mà con người nương vào có thật sự tồn tại độc lập hay không? Ngài Dalai Lama giải thích rằng, trong các truyền thống Đại Thừa, có những hệ thống nhấn mạnh đến vai trò của tâm thức, cho rằng cách các pháp xuất hiện gắn chặt với nhận thức. Những cách tiếp cận này giúp làm rõ rằng thế giới không tồn tại hoàn toàn khách quan như tâm thường nghĩ. Tuy nhiên, nếu không cẩn trọng, người học có thể hiểu lầm rằng mọi thứ chỉ là tâm tưởng, từ đó rơi vào một dạng cực đoan khác. Chính trong bối cảnh ấy, Trung Quán xuất hiện như một con đường trung đạo triệt để. Ngài Dalai Lama nhiều lần khẳng định rằng, Trung Quán không phải là một trường phái mang tính suy đoán, mà là đỉnh cao của việc phân tích duyên khởi. Trung Quán không chỉ phủ nhận từ ngã của con người, mà phủ nhận từ tính của tất cả các pháp, kể cả những pháp được xem là nền tảng. Ngài dần lại lập luận cốt lõi của luận sư Long Thọ, vị tổ sư khai sáng Trung Quán. Luận sư Long Thọ chỉ ra rằng, nếu một pháp tồn tại tự tính, thì nó không thể phụ thuộc vào điều kiện. Nhưng vì mọi pháp đều sinh khởi do điều kiện, nên không có pháp nào có thể tồn tại tự tính. Lập luận này không phá hủy thế giới, mà phá hủy cách hiểu sai về thế giới. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, Trung Quán không nói rằng các pháp không tồn tại, mà nói rằng chúng không tồn tại theo cách mà vô minh tưởng tượng. Các pháp vẫn hiện hữu trên phương diện quy ước, vẫn vận hành theo nhân quả, nhưng khi tìm kiếm một bản chất cố định, độc lập thì không thể tìm thấy. Theo Ngài, chính điểm này khiến Trung Quán trở thành nền tảng vững chắc nhất để đoạn trừ vô minh. Bởi vô minh tinh vi nhất không chỉ là chấp ngã nơi con người, mà là chấp tự tính nơi mọi hiện tượng. Khi chấp này còn, thì dù đã giảm bớt cái tôi thô, tâm vẫn chưa hoàn toàn tự do. Ngài Dalai Lama cũng lưu ý rằng, không nên hiểu sự khác biệt giữa các trường phái như một cuộc tranh luận hơn thua. Mỗi cách tiếp cận đều có đối tượng phù hợp.
Với một số người, việc học quá sâu về tánh không ngay từ đầu có thể gây hoang mang, thậm chí phản tác dụng. Với những người khác, việc không đi sâu sẽ khiến sự tu tập dừng lại ở mức độ hạn chế. Chính vì vậy, Đức Phật đã giảng dạy nhiều cấp độ giáo pháp khác nhau. Tùy theo căn cơ của người nghe, các trường phái trong Phật Pháp có thể được hiểu như những tầng bậc dẫn dắt, chứ không phải những hệ thống đối nghịch nhau. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, điều quan trọng không phải là gan nhãn mình, thuộc trường phái nào, mà là hiểu rõ mình đang ở đâu trên con đường chuyển hóa vô minh. Khi trí tuệ còn non, cần những cách nhìn giúp ổn định đạo đức và làm suy yếu chấp ngã thô. Khi trí tuệ trưởng thành hơn, cần những phân tích sâu sắc để đoạn trừ chấp thủ vi tế. Trong mạch tư duy này, Trung Quán không phủ nhận giá trị của các cách tiếp cận khác mà đặt chúng vào đúng vị trí. Nó cho thấy rằng duyên khởi và tánh không phải là hai giáo lý song song, mà là hai cách diễn đạt của cùng một sự thật được hiểu ở những mức độ khác nhau. Ngài Dalai Lama kết luận rằng, việc hiểu sự đa dạng của các trường phái giúp người học tránh được hai thái cực, hoặc chấp chặt vào một quan điểm và bác bỏ tất cả những quan điểm khác, hoặc cho rằng mỗi quan điểm đều giống nhau và không cần phân biệt. Cả hai thái độ này đều không hỗ trợ cho việc đoạn trừ vô minh. Từ nền tảng ấy, Ngài dẫn người học sang một câu hỏi mang tính ứng dụng sâu sắc hơn. Vì sao khi thấy được duyên khởi và tánh không, tâm con người lại bớt khổ? Đây không còn là vấn đề học thuật, mà là sự kiểm chứng trực tiếp trong đời sống nội tâm. Trong tập tiếp theo, Ngài Dalai Lama sẽ chỉ ra vì sao khi thấy được duyên khởi, tâm liền bớt khổ, và cách trí tuệ làm suy yếu thầm, sân và si ngay trong đời sống thường ngày. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.